Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh phát tài, là một món bánh truyền thống của người Hoa, thường được trưng cúng trong ngày Tết đó, để cầu mong sự may mắn. Thì bánh này làm đơn giản lắm, nguyên liệu cũng vậy nữa, nhưng mà nếu mình thay đổi cái tỷ lệ chất lỏng đó thì cái kết cấu của bánh nó sẽ ra khác nhau. Trong video Diễm sẽ chia sẻ. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Về khuôn để làm bánh thì mình có thể sử dụng những cái chén nha, chén nào cũng được. Ở đây Diễm dùng cái chén này, nó có cái dung tích là 70ml. Thì tùy mình pha bột có đặc hay loãng thì mình dùng sẽ là 6 hoặc là 7 cái chén. Mình thoa dầu lên chén giúp cho khi mà bánh chín mình lấy ra dễ hơn. Về bột thì ở đây Diễm có gói bột bánh nè, cái này là bột nổi và đây là tinh bột bắp. Bột bánh cũng là bột mì ha, thì ở Việt Nam mình có thể sử dụng bột bánh bông lan hoặc là bột mì số 8. Đây là bột nổi Diễm dùng, hay còn gọi là bột nở ha, thì mình mua ở những cái nơi bán nguyên liệu làm bánh. Mình lưu ý là bột nổi chứ không phải là muối nở nha. Mình cho thêm tí xíu tinh bột bắp vào để cái bánh của mình nó xốp, nó mềm hơn. Nếu mà không có thì mình thay bằng tinh bột năng cũng được. Diễm cân ra đây là 220g bột bánh, 20g tinh bột bắp, 120g đường cát, mình dùng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan nha. 9g bột nổi là 2 muỗng cà phê gần đầy. 5g đường vani, nếu mình không có thì mình sử dụng 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Và bánh này thường mình pha chút màu cho nó đẹp thì Diễm sử dụng màu vàng ha, mình có thể sử dụng màu đỏ cũng được, thì ra cái bánh của mình nó sẽ có màu hồng. Mình cho một lượng ít thôi ha, tùy cái màu mà mình dùng á. Và mình dùng cái phới lòng mình trộn cho hỗn hợp khô này nó đều với nhau. Ở đây Diễm có 240g sữa tươi lạnh không đường nha, và mình nên cho 1/2 vào trước để mình quậy lên, nó tránh cho cái bột của mình nó bị vón cục. Như Diễm có giới thiệu ở phần đầu video thì cái lượng sữa tùy mình ha. Nếu mà mình sử dụng cái lượng sữa ít thì cái bột của mình nó đặc á, khi mà mình làm cái bánh nó sẽ nở ra nhiều hơn là mình sử dụng cái lượng sữa loãng. Thì Diễm dùng ở đây cái bột Diễm đang khuấy là 240g sữa tươi luôn á, và mình sẽ khuấy đều trong khoảng 5 phút nha, cho bột nó tan đều ra hết. Bột này mình cần khuấy đều giúp cho cái bột nổi nó tan đều, không ấy khi mà mình hấp chín nó sẽ dễ bị những cái đốm đốm màu nâu. Mình cho bột vào 80% của cái chén mình đựng thôi nha, cho nhiều quá thì Diễm thấy nó không có nở bung ra hết. Mình hấp bánh liền luôn ha, nước thật là sôi, mình đặt cái xửng hấp lên. Và tùy mình làm cái chén nhỏ hay lớn thì Diễm dùng cái chén này Diễm thấy hấp 20 phút là bánh chín. Mình có thể kiểm tra bằng cách là mình xiên cái cây tăm vào thấy bột nó khô ráo là bánh nó chín kỹ rồi. Mình nhắc khỏi bếp ha. Ở đây là Diễm sử dụng cái lượng sữa ít hơn thì mình thấy cái bột nó rất là đặc, nó khoảng 200ml sữa à. Nếu mà bột đặc thì thời gian mình hấp bánh sẽ lâu hơn tí xíu ha, khoảng 25 phút. Và bột đặc giúp cho cái bánh của mình nó sẽ nở bung hơn là mình dùng cái bột loãng. Đó, mình thấy nó tách ra và nó nở cao hơn. Bánh nhắc ra khỏi lò thì mình đợi khoảng 1-2 phút là mình gỡ bánh ra ha. Để lâu quá thì có thể nó dính chặt ở trong cái khuôn hơn. Diễm có 2 cái bánh để mình so sánh. Đây là bột loãng ha, còn đây là cái bánh mà bột đặc. Cái bánh bột loãng mình thấy nó sẽ mịn ha, và nó nở ít bung hơn, trong khi cái bánh bột đặc thì nhìn nó hơi bị khô nè, và nó nở rất là đẹp. Cái bánh bột đặc thì có thể là lúc mà mình làm cúng mình trưng cho nó đẹp, chứ Diễm thấy là ăn nó không có ngon, tại vì mình hấp xong tí xíu mình để nó sẽ bị khô cứng, và ở trong khi mà mình xé ra cái bột nó cũng đặc nữa, nó không có ngon. Trong khi cái bánh mà mình pha bột loãng mình rờ vào mình sẽ thấy nó mềm ha, nó mịn, và khi mình xé ra nó sẽ xốp hơn. Bánh này về vị thì Diễm thấy nó rất là bình thường không có gì đặc biệt, tại vì cái nguyên liệu nó đơn giản quá đi. Nhưng mà nếu mà mình không có thời gian để mình làm mình cúng thì cái này tiện lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những chiếc bánh vừa ý. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.